chẳng nhận nhôm bạc nơi phiền nợ vợ á bạc nơi cửa hị bỏ sắp xa nơi bà thô nà mát xa bằng to tiết vòn tiên mình chết để giáng prae bà vẹ mình cho bà nhận nhôm bà vòn chẳng an thật tiết bà chưa chết thật nhận nhôm chết chạm bàn chả nếp bà chẳng an bà xôm áo nhôm bàn sọc khliết chạy tốc phong tiền lại sát trâu tu chất ngài xôm oi khai mộc chìa mật xôm toàn bệnh ả rấy dạ mê trái thay vị sách xôm ban khơn thỏa bất xôm đôi chất bệnh nà hòn xôm oi khuyên bàn sốc khliết chạy tốc phong tiền lại sát trâu tu chất ngái xôm oi khai mộc chìa mật xôm toàn bệnh ả rây dạ mê trái thay vị sách xôm ban khơn thỏa bất xâm đầu chất bệnh nà hòn hàn tiết xôm oi khuyên bàn sốc khliết chạy tốc phong tiền lại sát trâu tu chật ngái xôm oi khai mộc chìa mật xôm toàn bệnh ả rấy dạ mê trái thay vị sách xôm ban khơn thỏa bất xâm đồ chất bệnh nà hòn và chân sâu nhận nhầm bờ xôm oi khuyên ban sốc khliết chạy tốc phong tiền lại sát trâu tu chật ngài xôm oi khai mộc chia mật xôm toàn bệnh an rây dạ mê trái thay vị sắt xôm ban khơn thỏa bất xâm đôi chất bệnh nà hòn chẳng sâu bị lư mà nhìn nhầm bảo mà rụm lắc bị lư mà nhầm xâm thoai bằng cung chú bệnh bà răm mẹ chế đầy prom tiền bệnh xa rây rắc cả thiết này bệnh bốt nâng mẹ hà bố thị bệnh đại cuốn nức đại lùm ọt lùm ảo chất bò rửa sốt lực cầm bong anh chạy ly nâng bệnh bột hè ru đâm nàng ổn bệnh mục ni đại thật nực rục ti thà nìa nìa nụ tiên ơ đòi đại chạy ni côn bệnh miên bôn bệnh xa cua đại tên tê rùm rùm lua rùm đọc tục hay ăn trở rai xôm ai nhầm bàn sốc khliết chạy tốc phong tiền lại sát trâu tu chất ngài xôm oi khai mộc chia mật xôm toàn bệnh ả rây dạ mê trái thay vị sách xôm ban khơn thỏa bất xâm đôi chất bệnh nà hòn xôm oi khuyên bàn sốc khliết chạy tốc phong tiền lại sát trâu tu chất ngái xôm oi khai mộc chìa mật xôm toàn bệnh ả rấy dạ mê trái thay vị sách xôm ban khơn thỏa bất xâm đồ chất bệnh nà hòn xôm oi khuyên ban sốc khliết chạy tông phong tiền lại sát trâu tu chất ngài xôm oi khai mộc chìa mật xôm toàn bệnh ả rấy dạ mê trái thay vị sách xôm ban khơn thỏa bất xâm đồ chất prathna hong anumodani.